tất cả mọi người, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Tràng My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi hình bông hoa như thế này. Chiếc túi này kích thước thì sẽ vừa đủ để cho các bạn để một số đồ lặt vặt như là son này, hoặc là tai nghe này. Ngoài ra thì mình cũng có thể sử dụng như là một cái ví nhỏ ở treo vào ba lô hay là túi xách, túi trang trí. Nguyên liệu mình sử dụng cho sản phẩm này đó là sợi baby yarn, kim móc là kim 3.5. Mình sẽ móc chập đôi hai sợi với nhau. Ngoài ra thì cần sử dụng nghiên kéo và kim khâu nữa. Các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật này. Mình sẽ tạo mũi bính. Các bạn móc 3 mũi bính nhé. 1 rồi này, 2, 3. Sau đó thì sẽ móc thêm 14 mũi kép nữa vào cái vòng tròn ma thuật này. 1, 2, 3. Các bạn tiếp tục cho đến khi mà mình được 14 mũi kép và 3 cái mũi bính bắt đầu. Mình coi chúng như là 15 mũi kép ạ. Sau đó thì các bạn sẽ kéo cái phần dây bên dưới để mình làm cho cái vòng tròn của mình bé lại nhé. Các bạn siết chặt để nó bé lại nhất có thể. Rồi mình móc một trượt vào mũi bính thứ 3 khi bắt đầu ạ. Và kết thúc cái hàng này cũng là kết thúc cái chỉ màu vàng. Sau đó chuyển sang chỉ màu xanh nhạt ạ. Các bạn sẽ giấu hai cái đầu chỉ để đi luôn nhé. Hàng thứ hai thì mình sẽ sang chỉ xanh của cánh hoa nhé. Và các bạn sẽ móc tăng gấp đôi số mũi, tức là từ 15 mình tăng lên 30 mũi. Mình sẽ bắt đầu ở ngay trước cái chỗ mũi trượt này. Các bạn sẽ móc 2 mũi bính. 2 mũi bính mình coi là một mũi kép. Các bạn móc thêm một mũi kép nữa vào tại chân này. Sang cái chân mũi bính thứ 3 mà mình móc mũi trượt vào ấy, các bạn cũng móc 2 mũi kép nhé. Mình xin lỗi một chút là bị do lúc giấu chỉ mình kéo nó hơi chặt quá, nó khó đâm. Hai mũi kép này, cứ mỗi một mũi kép thì các bạn móc 2 mũi kép vào đó để tăng gấp đôi số mũi. Sau đó thì sẽ vào mũi kép đầu tiên tiếp này. Thì các bạn cứ móc tăng nhá, 2 mũi kép vào mỗi mũi kép cho đến hết hàng để mình được 30 mũi kép. Trong đó có một mũi kép thì được tính bằng 2 mũi bính bắt đầu này. Đến hết hàng mình sẽ kết thúc bằng một mũi trượt và mũi kép đầu tiên ạ. Là xong hàng 2 ạ. Hàng thứ 3 thì mình sẽ có 5 cánh hoa nhá, tương ứng với 6 mũi là mình sẽ có một cánh hoa đấy ạ. Thì đầu tiên các bạn sẽ lặp lại cái họa tiết mà mình hướng dẫn sau đây, tất cả là 5 lần tương ứng với 5 cánh hoa nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc một mũi nửa kép vào cái mũi kép đầu tiên này. Sau đó mình móc 2 mũi kép vào mũi kép tiếp. Cùng vào một chân. Rồi 2 mũi kép đôi vào một mũi kép tiếp. Tương tự 2 mũi kép vào mũi kép tiếp. Một mũi nửa kép vào mũi kép tiếp. Một mũi trượt vào mũi kép tiếp ạ.
Sau đó thì các bạn sẽ lại lặp lại thêm một lần, lặp lại nhá, thêm 4 lần nữa. Thì ở đây mình sẽ lặp lại thêm một lần nữa này. Một mũi nửa kép, 2 mũi kép vào mũi kép tiếp, 2 mũi kép đôi vào một mũi kép tiếp, 2 mũi kép, 1 mũi nửa kép, 1 mũi trượt. Và các bạn lặp lại thêm 3 lần nữa. Sang hàng thứ tư, ở cuối mình kết thúc là mũi nửa kép như này nhá. Thì hàng thứ tư các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi trượt này. Rồi sau đó các bạn móc một mũi đơn vào cái mũi nửa kép này. Một mũi nửa kép vào mũi kép tiếp. Sau đó 1, 2, 3, 4 mũi tiếp các bạn sẽ móc là 2 mũi kép vào một mũi và một chân móc ấy. 2 mũi này. Hai mũi kép vào một chân 2 lần rồi này. 2 mũi kép vào một chân lần thứ 3. Lần thứ 4 nhá. Vẫn là 2 kép vào một mũi. Sau đó một mũi nửa kép ạ. Rồi một mũi đơn vào mũi nửa kép. Một trượt vào mũi trượt. Và các bạn sẽ lặp lại thêm một lần nữa tương tự như thế này. Các bạn cũng sẽ bắt đầu mũi đơn, mũi nửa kép 4 lần 2 mũi kép vào một chân. Sau đó lại mũi nửa kép, mũi đơn, rồi mũi trượt. Lặp lại thêm 4 lần nữa. Sang hàng thứ 5. Hàng thứ 5, hàng cuối nhá. Các bạn sẽ móc vào cái khoảng trống giữa của hai đây ạ. Ở hàng 2 ạ. Các bạn móc một mũi đơn. Sau đó mình bỏ qua mũi đơn, móc một mũi đơn vào mũi nửa kép. Rồi lặp lại 2 mũi đơn vào một mũi kép 8 lần ạ. Để 2 mũi đơn vào một mũi kép. Lặp lại như thế này 8 lần. Mình sẽ làm nhanh một chút nhé. 2 lần này. 3 này. 4 này. 5 này. 6 này. 7 này. 8 này. Sau đó là một mũi đơn vào mũi nửa kép ạ. Và các bạn sẽ lại lặp lại như tương tự theo cái chu kỳ này để cho đến hết hàng thôi. Cái mũi nửa kép, cái mũi đơn tiếp thì các bạn sẽ móc vào đây, khoảng trống ở bên giữa bên dưới này. Mũi đơn. Sau đó mình lại bỏ qua mũi đơn, móc một đơn vào mũi nửa kép. Rồi 8 lần 2 mũi đơn vào một mũi kép. Cứ như vậy các bạn sẽ móc đến hết hàng ạ. Đến cuối cùng thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn này. Sau đó thì các bạn sẽ móc giúp mình 50 mũi bính. Hoặc là nếu mà các bạn muốn dây dài hơn thì các bạn sẽ móc nó dài hơn nhé, tùy theo kích thước. Ở đây thì mình sẽ móc vào 50 mũi ạ. Các bạn cứ móc tiếp ạ. Sau đó thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn kế tiếp đấy. Rồi các bạn giấu chỉ đi nhá. Mẫu túi này mình sẽ gồm có 2 mảnh móc nhá. Một mảnh thì mình sẽ để dây dài như thế này, còn một mảnh thì mình sẽ để dây nhỏ hơn để làm chốt cho cái dây to này ạ. Sau đó thì mình sẽ khâu nối 2 cái mảnh này vào với nhau nhá.
Thì cái phần này mình sẽ để làm miệng túi. Thì các bạn sẽ bắt đầu từ cái phần góc trên này, cái cánh hoa này, sang đến cánh hoa bên này. Thì các bạn sẽ khâu nối. Ở đây mình sẽ bắt đầu là 1, 2, 3, 4. Mình sẽ lấy ở chỗ chính giữa này. Bên này cũng quay sang bên này. 1, 2. Các bạn sẽ lấy vào mũi giữa này. Mình khâu lại lần nữa để chốt. Sau đó thì các bạn sẽ giữ ở phía bên cái dây này để mình giấu luôn bên trong cái đường khâu của mình. Rồi các bạn sẽ lần lượt qua từng cái mũi tiếp theo. Các bạn khâu nối các mũi tương ứng. Cứ như vậy nhé, các bạn sẽ nối lần lượt từng khâu nối từng mũi móc một. Và mình sẽ nối đến cái điểm chính giữa của phía bên này. Mình sẽ sử dụng cái dây nhỏ để làm chốt cho cái dây dài nhé. Là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc túi hình bông hoa như thế này rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.